Xin chào quý vị đang xem video. Thưa quý vị, việc Nvidia chọn Việt Nam để đầu tư hồi đầu tháng 12 này đã gây buồn rầu cho một số bên khác vì CEO của công ty này đã thị sát Hồng Kông và Thái Lan trước khi đến Việt Nam. Nhưng đến nay lại biết thêm danh sách những nơi cảm thấy bị mất mát vì quyết định của Nvidia đã giải thêm ra khi bổ sung thêm Indonesia. Trên tờ Review Âu Á hôm nay có bài viết của một nhà báo kỳ cựu người Indonesia với tựa đề Nvidia thích Việt Nam hơn Indonesia. Sau đây mời quý vị tham khảo bài viết này. Indonesia đã tụt hậu so với Việt Nam trong thu hút đầu tư nước ngoài vì nhiều lý do. Gần đây, công ty trí tuệ nhân tạo Mỹ Nvidia đã quyết định đầu tư vào Việt Nam chứ không phải Indonesia. Theo truyền thông Việt Nam, Nvidia gần đây đã bày tỏ quan tâm mạnh mẽ vào thị trường Việt Nam hơn là Indonesia trong bối cảnh những người khổng lồ công nghệ khác đang mở rộng vào Đông Nam Á. Những diễn biến này phản ánh chiến lược phát triển công nghệ tiên phong của chính phủ Việt Nam và tiềm năng kinh tế đáng kể của đất nước này. Vào ngày 5 tháng 12, Nvidia đã ký bản ghi nhớ với Bộ Kế hoạch và Đầu tư của Việt Nam để thành lập 2 trung tâm AI ở Việt Nam, bao gồm Trung tâm nghiên cứu AI thứ 3 trên toàn cầu của Nvidia ở Việt Nam, tức là một trung tâm nghiên cứu phát triển và một trung tâm dữ liệu AI. Lễ ký kết có sự tham dự của CEO Nvidia là Hoàng Nhân Huân và Thủ tướng Việt Nam Phạm Minh Chính. Mặc dù không bên nào tiết lộ giá trị của thỏa thuận mà sau đó Hoàng Nhân Huân và Phạm Minh Chính đã ngồi chúc mừng nhau bằng bia hơi ở một quán ăn tại Hà Nội, nhưng thỏa thuận này đại diện cho một biểu quyết mạnh mẽ về niềm tin rằng Việt Nam sẽ thành một trung tâm công nghệ khu vực trong tương lai, trong vai trò một trong những người chơi hàng đầu trong lĩnh vực AI của thế giới. Trong một thông cáo sau đó, Nvidia đã bày tỏ tin tưởng vào tương lai tươi sáng của trí tuệ nhân tạo ở Việt Nam. Hoàng Nhân Huân được trích dẫn trong thông cáo đã khen ngợi Việt Nam có hệ sinh thái sôi động bao gồm nghiên cứu, khởi nghiệp và các tổ chức kinh doanh. Theo hãng tin Reuters, ông Phạm Minh Chính đã nói AI sẽ giúp thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và hỗ trợ Việt Nam chuyển đổi xanh. Ông Chính được trích dẫn nói, chúng tôi muốn chinh phục không chỉ AI mà còn cả không gian và đại dương. AI sẽ biến mặt trời, gió và sóng biển thành năng lượng sạch cho chúng tôi. Nvidia đã quan tâm đến đầu tư vào Việt Nam vài lần. Cuối năm ngoái, Hoàng Nhân Huân đã thăm Hà Nội và nói rằng công ty của ông đã cam kết đầu tư vào Việt Nam và làm cho nước này trở thành quê hương thứ hai của công ty. Đặc biệt, công ty này nói có kế hoạch mở rộng quan hệ đối tác với các hãng công nghệ hàng đầu của Việt Nam và hỗ trợ nước này trong đào tạo nhân tài cho phát triển AI và cơ sở hạ tầng số. Quan hệ đối tác giữa chính phủ Việt Nam và hãng khổng lồ về ngành chip này của Mỹ nhằm thúc đẩy những đột phá công nghệ trong khi tăng cường cơ sở hạ tầng số của quốc gia và nguồn nhân lực. Nvidia đã chứng tỏ thêm cam kết mạnh mẽ của mình với Việt Nam bằng việc mua lại công ty Vinbrain, một công ty con của tập đoàn Vingroup chuyên về các giải pháp y tế tích hợp AI. Được sáng lập bởi Steven Trường, một cựu lập trình viên của Microsoft, Vinbrain đã phát triển Dr. X, một công cụ chẩn đoán dựa vào trí tuệ nhân tạo mà hiện giờ được sử dụng trong nhiều bệnh viện ở cả Việt Nam và quốc tế, và đã được công nhận thông qua chương trình khởi đầu của Nvidia. Trung tâm nghiên cứu này, theo trang Indonesia Business Post, sẽ tập trung vào phát triển phần mềm AI, tận dụng nguồn tài nguyên dồi dào của Việt Nam về các lĩnh vực khoa học, công nghệ, kỹ thuật và toán học, và liên quan đến các hệ sinh thái địa phương như công nghiệp, khởi nghiệp, các trường đại học và các cơ quan chính phủ. Indonesia Business Post đã trích dẫn lời của Hoàng Nhân Huân nói rằng chúng tôi rất vui mừng mở trung tâm nghiên cứu phát triển của Nvidia để tăng tốc hành trình AI của Việt Nam. Đồng thời, trang tin này cũng trích dẫn rằng Nvidia đã cam kết cộng tác với các đối tác địa phương để tạo ra những đổi mới sáng tạo AI đáng kể. Trước đây, hồi tháng 4, công ty công nghệ Việt Nam FPT đã công bố kế hoạch xây dựng một nhà máy AI trị giá 200 triệu đô la sử dụng chip đồ họa của Nvidia. Điều trớ trêu là Hoàng Nhân Huân đã thăm Indonesia tháng trước vào ngày 14 tháng 11 để có bài phát biểu chính tại sự kiện Indonesia AI Day 2024. Sự kiện này được Indosat Ooredoo Hutchison tổ chức ở Jakarta. Tại sự kiện, Hoàng đã nhận được một lời kêu gọi đặc biệt từ Tổng thống Prabowo Subianto để tìm hiểu cơ hội đầu tư ở Indonesia. Indonesia có vẻ đã chậm chân hơn Việt Nam trong thu hút đầu tư nước ngoài. Nhà kinh tế học Teuku Rifki tại Viện Nghiên cứu Kinh tế Xã hội thuộc Đại học Indonesia đã trích dẫn một số rào cản chính đưa đến sự tụt hậu của Indonesia trong thu hút đầu tư nước ngoài, đặc biệt là trong lĩnh vực AI.
Những nhân tố đó gồm các điều kiện trong lĩnh vực việc làm, tài chính, đổi mới sáng tạo, sự ổn định về mặt pháp lý và mức độ tham nhũng. Indonesia Business Post đã trích dẫn lời nhà kinh tế học này nói: thủ tục hành chính ở Indonesia lâu hơn nhiều so với Việt Nam. Để bắt đầu kinh doanh, Indonesia cần 11 giấy tờ, trong khi ở Việt Nam chỉ cần 8. Trong lĩnh vực thuế, Indonesia yêu cầu các nhà đầu tư nộp 26 hồ sơ thuế, trong khi ở Việt Nam chỉ có 6. Ông cũng nhấn mạnh sự suy giảm chất lượng của nguồn nhân lực Indonesia mà hiện giờ đang tụt hậu sau Việt Nam. Ông nói, chất lượng của nguồn nhân lực Indonesia vốn từng vượt trội hơn so với Việt Nam, nhưng bây giờ bắt đầu tụt hậu và chuyện này sẽ tiếp tục trong những năm tới. Vấn đề mở cửa cho đầu tư nước ngoài cũng là một điểm nóng. Dựa trên chỉ số về sự hạn chế, Indonesia là một trong các nước G20 đóng cửa nhất đối với đầu tư nước ngoài, chỉ tốt hơn duy nhất là Philippines. Teuku Rifki đánh giá rằng nếu các cải cách lớn không được thực hiện ngay thì Indonesia sẽ tiếp tục bỏ lỡ các cơ hội lớn như hiện giờ đã xảy ra với Nvidia. Ông nói, Việt Nam đang ngày càng có ưu thế trong thu hút đầu tư, trong khi Indonesia đối mặt với các thách thức về cấu trúc cần được giải quyết ngay. Với cạnh tranh ngày càng khốc liệt ở Đông Nam Á, Indonesia cần có các bước đi cụ thể để đơn giản hóa thủ tục hành chính, cải thiện chất lượng nguồn nhân lực và tạo sự ổn định pháp lý. Ông Rifki kết luận, những cải cách này là điều quan trọng để làm tăng sự hút đầu tư, đặc biệt là trong lĩnh vực công nghệ đang phát triển nhanh. Theo Việt Nam Briefing, nghiên cứu về sự sẵn sàng AI của Oxford Insight ở nước Anh đã đánh giá các chính phủ về năng lực số hóa, năng lực công nghệ và cơ sở hạ tầng dữ liệu để xếp Việt Nam ở vị trí số 39 trong 139 quốc gia trên thế giới, tăng 19 bậc so với năm trước đó. Trong khu vực Đông Nam Á, Việt Nam xếp trong top 5 dẫn đầu với hơn 5.000 kỹ sư, 7.000 chuyên gia AI và khoảng 500 start-up trong lĩnh vực này. Theo tờ VN Express, Hiệp hội Phần mềm và Dịch vụ Công nghệ Thông tin Việt Nam nói, doanh thu từ phần mềm và các dịch vụ IT đã tăng 6 lần trong một thập kỷ qua, lên gần 16 tỷ đô la vào năm ngoái. Vào năm 2025, theo Bộ Thông tin và Truyền thông Việt Nam, nước này cần ít nhất 500.000 công nhân công nghệ. Quý vị thân mến, trên đây là nội dung bài viết của một nhà báo kỳ cựu ở Jakarta, đồng thời là tác giả cuốn sách Azerbaijan nhìn từ Indonesia. Những trích dẫn và số liệu của tác giả nhằm nêu ý kiến rằng Indonesia cần cải cách ngay để thu hút đầu tư nước ngoài, vì nước này đã đang tụt hậu so với Việt Nam trong lĩnh vực này. Cách đây chưa lâu lắm, trên tờ Nation Thái Lan cũng có một bài viết kêu gọi chính phủ của họ cần có các cải cách mạnh mẽ nếu không muốn bị tụt hậu so với Việt Nam trong lĩnh vực thu hút đầu tư nước ngoài. Những đánh giá từ các nước trong khu vực như vậy cho thấy Việt Nam chúng ta đang gặt hái được những thành quả từ việc duy trì tinh thần cải cách liên tục trong nhiều mặt, nhiều lĩnh vực của đời sống kinh tế xã hội. Nhưng cũng qua đó là lời nhắc nhở chúng ta phải tiếp tục nỗ lực hơn nữa vì các nước xung quanh cũng đang vận động tiến lên. Chúng ta chỉ cần thỏa mãn một chút là lập tức bị tụt hậu ngay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.